Chào mừng anh chị em đã quay lại kênh Nhất Thế Giới, kênh duy nhất dám nói thẳng điều cả thủ đô đang nghĩ. Bạn nghĩ Hà Nội sẽ mãi là thủ đô xe máy ầm ĩ và khói bụi hả? Là thiên đường của quây cà tàng, SH gầm rú, Vision lượn lờ và mùi xăng thơm nồng trong gió. Chà, nghĩ lại đi. Từ tháng 7 năm 2026, Hà Nội tuyên chiến chính thức với xe máy xăng, mở màn bằng cú vả trời giáng vào hơn 6 triệu dân cưỡi xe nổ. Cấm toàn bộ xe xăng trong vành đai 1. Một cú sốc giao thông lớn nhất trong lịch sử thủ đô. Hàng triệu xe máy xăng sắp bị đá khỏi trung tâm. Người dân xoay sở ra sao? Liệu xe điện có cứu nổi giấc mơ đô thị xanh hay chỉ đẩy dân nghèo vào thế khó? Một câu chuyện đang làm nóng ran từng con ngõ nhỏ, từng quán trà đá vỉa hè cho đến những góc phố sang trọng nhất Hà Nội. Từ Hoàng Kiếm đến Ba Đình, từ anh shipper đến chị bán bún, từ ông đi Airblade tới em đi cúp 50, ai cũng bán tán và đều chung một câu hỏi. Ủa xe tao, đẩy đi đâu bây giờ? Thế giờ con SH tao mang đi đâu? Con Vision của em giờ thành đồ cổ hả anh? Và đừng nói là chiếc quây cà tàng, nó cũng sắp vào danh sách di tích lịch sử cơ động nhé. Không chỉ là cấm xe, đây là cuộc đại thanh lọc động cơ chưa từng có. Xe điện lên ngôi. Xe xăng thành, đồ cổ chạy bằng nước mắt. Hả? Và dân nghèo chuyển sang xe đạp điện made in chợ tốt. Đây là sự thật 100%, được Thủ tướng đích thân ký chỉ thị số 20, ban hành ngày 12 tháng 7 năm 2025. Mục tiêu là giảm ô nhiễm không khí, ùn tắc giao thông và hướng tới đô thị xanh. Với lộ trình rõ ràng như ban ngày thì chỉ còn chưa đầy một năm nữa, từ ngày 1 tháng 7 năm 2026, toàn bộ xe máy xăng sẽ chính thức về vườn trong khu vực vành đai 1, bao gồm 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng. Và cứ thế, đến ngày 1 tháng 1 năm 2028, lệnh cấm mở rộng sang vành đai 2 và bắt đầu hạn chế xe ô tô cá nhân dùng xăng dầu. Rồi đến năm 2030, toàn bộ vành đai 3 áp dụng với mọi phương tiện cá nhân chạy nhiên liệu hóa thạch. Trong video này, Nhất Thế Giới sẽ bóc trần ai âm thầm được lợi sau lệnh cấm. Người dân liệu được hỗ trợ hay bị bỏ mặc chết máy giữa đường? Liệu đây là bước đi tất tay vì môi trường hay là màn chơi lớn của ai đó trong ngành xe điện? Và tương lai giao thông Việt Nam sẽ ra sao khi xe máy xăng bị khai tử? Đừng bỏ lỡ drama giao thông nghẹt thở nhất lịch sử thủ đô cùng mình nhé! Và đừng quên bấm like, share và nhấn mạnh nút subscribe kênh Nhất Thế Giới, vì tương lai không xăng nhưng cũng đầy drama còn chờ phía trước đấy. Chào mừng bạn đến với Việt Nam, vương quốc của xe máy. Nếu có một biểu tượng nào đó đại diện cho nhịp sống sôi động của đất nước này, thì chắc chắn đó chính là xe máy. Từ những con phố nhộn nhịp của Hà Nội đến những đại lộ đông đúc ở Sài Gòn, hình ảnh hàng ngàn chiếc xe máy len lỏi qua từng góc phố đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống thường ngày. Tính đến tháng 9 năm 2024, cả nước đã có hơn 77 triệu xe máy đăng ký, nâng tỷ lệ sở hữu lên 770 xe trên 1.000 người dân, đưa Việt Nam trở thành quốc gia có tỷ lệ sử dụng xe máy trên đầu người cao nhất thế giới. Đáng chú ý, trước đó, vào năm 2023, tỷ lệ người dân sử dụng xe máy đạt 72,8%, con số cao nhất toàn cầu. Bạn đã bao giờ tự hỏi điều gì đã khiến xe máy trở nên phổ biến đến vậy ở Việt Nam chưa? Ở đây, xe máy không chỉ là một phương tiện giao thông, nó là một lối sống, một văn hóa và thậm chí là biểu tượng của sự tự do di chuyển. Không phân biệt giàu nghèo, từ người lao động bình dân đến dân văn phòng, từ những chiếc xe số cũ kỹ đến những dòng xe tay ga sang trọng, xe máy đóng vai trò như một đôi chân không thể thiếu của hàng triệu người Việt. Nhưng với sự phát triển của các phương tiện giao thông công cộng cùng với các quy định mới, như quy định 168 gây xôn xao đầu năm 2025 thì tương lai của xe máy ở Việt Nam sẽ ra sao? Liệu chúng có dần bị thay thế bởi ô tô điện, xe buýt nhanh hay tàu điện ngầm? Hay xe máy vẫn sẽ tiếp tục thống trị đường phố trong nhiều thập kỷ tới? Hệ lụy từ việc xe máy quá phổ biến. Xe máy đã mang lại sự tiện lợi, trở thành phương tiện không thể thiếu đối với hàng chục triệu người Việt Nam. Tuy nhiên, khi số lượng xe máy vượt quá mức kiểm soát, nó cũng mang lại nhiều hệ lụy nghiêm trọng, ảnh hưởng đến môi trường, ùn tắc giao thông và chất lượng sống của người dân. 1. Ô nhiễm môi trường. Xe máy là một trong những nguồn phát thải chính các chất độc hại như CO2, NOx, bụi mịn PM2.5, những tác nhân chính gây ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Bằng chứng không thể chối bỏ là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên lọt top những thành phố ô nhiễm nhất thế giới, đặc biệt vào giờ cao điểm khi hàng triệu xe máy xả khói trên đường phố. Những chiếc xe máy cũ, sử dụng công nghệ động cơ lạc hậu có thể thải ra lượng khí độc hại gấp nhiều lần so với các dòng xe mới. Việc nhiều người vẫn sử dụng xe máy cũ không chỉ gây ô nhiễm không khí mà còn làm tăng mức độ ô nhiễm tiếng ồn, yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và chất lượng sống của mọi người. Ô nhiễm không khí ở Hà Nội không phải là câu chuyện chỉ mới ngày một ngày hai, mà là kết quả của nhiều nguyên nhân chồng chất qua thời gian. Hãy cùng điểm qua những tác nhân chính đang khiến chất lượng không khí tại đây ngày càng xuống cấp nhé. 1. Phương tiện giao thông. Ô nhiễm giao thông là nguyên nhân hàng đầu. Hà Nội hiện có hơn 7 triệu xe máy và ô tô lưu thông hàng ngày. Con số này vượt xa khả năng chịu tải của hệ thống giao thông thủ đô, đặc biệt khi hạ tầng giao thông công cộng vẫn còn hạn chế. Hầu hết các phương tiện cũ không được trang bị hệ thống kiểm soát khí thải đạt chuẩn, khiến khói bụi từ động cơ trở thành một nguồn ô nhiễm lớn nhất trong thành phố. 2. Hoạt động công nghiệp. Nằm quanh Hà Nội là hàng loạt nhà máy, khu công nghiệp lớn nhỏ. Tuy nhiên, không phải cơ sở nào cũng đầu tư hệ thống xử lý khí thải hiện đại và đạt chuẩn. Các ống khói ngày đêm trực tiếp nhả ra môi trường lượng lớn những chất khí độc hại như CO2, bụi mịn PM2.5 và nhiều hóa chất nguy hiểm khác, khiến mức độ ô nhiễm không khí ngày càng trầm trọng. 3. Xây dựng không kiểm soát. Hà Nội đang phát triển mạnh mẽ và đi cùng với đó là sự bùng nổ các công trình xây dựng. Tuy nhiên, nhiều công trình không tuân thủ quy định về che chắn, khiến bụi từ quá trình thi công phát tán khắp nơi, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến không khí. 4. Sử dụng than tổ ong và đốt rác. Ở các khu vực ngoại thành, việc sử dụng than tổ ong để nấu nướng và sưởi ấm vẫn rất phổ biến. Than tổ ong, mặc dù tiện dụng và rẻ tiền, nhưng lại thải ra lượng lớn khí CO2 và các chất độc hại khác. Đun than này thì mình cứ véo chỗ nọ thì mình đun nước uống rồi tắm rửa thì ngày 2 viên nó cũng đỡ. Thế mà đun ga thì con bảo là làm sao mà được. Đấy, mà cứ mấy trăm thùng ga mà một tháng thì chết. Bên cạnh đó, tình trạng đốt rác thải tự phát ở các khu vực ven đô cũng là một nguyên nhân đáng kể làm tăng ô nhiễm không khí. Khi các chất thải sinh hoạt, nhựa và các vật liệu không phân hủy được đốt cháy một cách không kiểm soát. 5. Biến đổi khí hậu và tác động từ các yếu tố tự nhiên. Biến đổi khí hậu và sự thay đổi của thời tiết cũng có ảnh hưởng đến mức độ ô nhiễm không khí. Những ngày nắng nóng kéo dài và những hiện tượng khí hậu cực đoan như bão, gió mùa có thể khiến các chất ô nhiễm trong không khí tích tụ lại. Khi không khí bị nghẽn lại, các chất độc hại và bụi mịn không thể thoát ra ngoài, làm gia tăng mức độ ô nhiễm. Hệ thống cây xanh và không gian công cộng cũng không đủ để làm sạch không khí, khiến tình trạng ô nhiễm ngày càng nghiêm trọng. Tất cả những nguyên nhân này đang tạo thành một vòng xoáy khói bụi bao phủ thủ đô, làm mất đi bầu trời trong xanh mà người dân Hà Nội từng tự hào. Nhưng vấn đề không dừng lại ở đây. Tiếp đến, hãy cùng Kinh Nhất Thế Giới khám phá những tác động nặng nề mà ô nhiễm không khí gây ra đối với sức khỏe và cuộc sống của chúng ta nhé. Hai, tai nạn giao thông. Tai nạn giao thông liên quan đến xe máy là một vấn đề nhức nhối ở Việt Nam, gây ra nhiều thương vong và thiệt hại về kinh tế. Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, xe máy chiếm hơn 90% số phương tiện giao thông đường bộ, nhưng cũng chiếm hơn 70% số vụ tai nạn giao thông mỗi năm. Mật độ xe máy dày đặc, tốc độ không kiểm soát, đường phố chật hẹp, không có lớp bảo vệ như ô tô, người đi xe máy luôn đối mặt với nguy cơ bị thương nặng nếu xảy ra va chạm. Ngoài ra, ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân còn kém, không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, lạng lách đánh võng là những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tai nạn giao thông. Hàng năm, hàng nghìn người mất mạng hoặc bị thương tật suốt đời vì tai nạn xe máy. Những vụ tai nạn giao thông không chỉ gây ra đau khổ cho các nạn nhân và gia đình của họ, mà còn đè nặng lên hệ thống y tế, kinh tế và an sinh xã hội.
Việt Hùng, Viện trưởng Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải nhấn mạnh đảm bảo an toàn giao thông xe máy là vấn đề rất nóng bỏng hiện nay, không chỉ ở Việt Nam hay Ấn Độ mà trên toàn cầu. Tại Việt Nam, theo số liệu thống kê mới nhất, xe máy chiếm khoảng 93% tổng số phương tiện giao thông đường bộ. Tỷ lệ tai nạn giao thông liên quan đến xe máy chiếm khoảng 60% tổng số vụ tai nạn giao thông đường bộ. Điều này đòi hỏi phải có những giải pháp quyết liệt và toàn diện hơn để bảo vệ người đi xe máy, giảm thiểu thương vong và hậu quả từ các vụ tai nạn, ông Hùng nói. 3. Ùn tắc giao thông. Ùn tắc giao thông là một vấn đề nan giải ở các đô thị Việt Nam, gây ảnh hưởng đến năng suất lao động, chất lượng cuộc sống và môi trường. Sự gia tăng nhanh chóng của số lượng xe máy là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến ùn tắc giao thông. Với hơn 70 triệu chiếc xe máy đang lưu thông trên cả nước, khiến đường phố Việt Nam trở nên quá tải, hạ tầng giao thông không thể đáp ứng nổi, đặc biệt là vào giờ cao điểm. Các tuyến đường chính thường xuyên bị ùn tắc, xe máy chen chúc, lấn làn ô tô, thậm chí đi lên cả vỉa hè. So với ô tô, xe máy tuy nhỏ gọn nhưng khi tập trung với mật độ quá lớn cũng góp phần gây tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng. Khi ùn tắc kéo dài, khí thải từ xe máy tăng lên, góp phần làm môi trường ô nhiễm hơn. Ùn tắc giao thông không chỉ gây lãng phí thời gian, tiền bạc mà còn gây ra căng thẳng, mệt mỏi cho người dân. Khi sống trong môi trường tại Việt Nam, xe máy để giúp cuộc sống của người dân thuận tiện hơn, nhưng khi mà số lượng quá lớn, nó lại gây ra nhiều hệ lụy nghiêm trọng. Liệu Việt Nam có thể tìm ra giải pháp tối ưu để cân bằng giữa lợi ích của xe máy và sự phát triển bền vững của giao thông đô thị hay không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận cho mình và mọi người cùng biết thêm nhé. Nhưng bây giờ, câu hỏi quan trọng hơn là liệu chúng ta có thể thay đổi thực tại này không? Và Hà Nội có thực sự mãi mãi là điểm đen ô nhiễm toàn cầu không? Câu trả lời nằm ở chính chúng ta, những cá nhân, cộng đồng và đặc biệt là các chính sách mang tính đột phá. Giải pháp và hướng đi. Về phía chính phủ và các cơ quan ban ngành. 1. Giải pháp về giao thông. Phát triển giao thông công cộng, đẩy mạnh đầu tư và mở rộng các hệ thống metro, xe buýt nhanh BRT, đảm bảo tính tiện lợi, đúng giờ và giá cả hợp lý để khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng thay vì xe cá nhân. Tăng cường quảng bá và cung cấp các ưu đãi như vé miễn phí tháng đầu hoặc giảm giá cho học sinh, sinh viên và người cao tuổi. Khuyến khích sử dụng phương tiện xanh, áp dụng các chính sách hỗ trợ tài chính để người dân có thể chuyển đổi từ xe máy sử dụng nhiên liệu hóa thạch sang các phương tiện thân thiện với môi trường như xe đạp điện, xe máy điện hoặc xe đạp. Miễn thuế nhập khẩu hoặc giảm giá thành xe điện để tăng tính cạnh tranh trên thị trường. Xây dựng thêm các trạm sạc điện công cộng tại các điểm đổ xe hoặc khu dân cư. Quy định hạn chế phương tiện cá nhân, thiết lập các khu vực trung tâm thành phố cấm xe máy, kết hợp triển khai hệ thống thu phí môi trường đối với ô tô. Quy hoạch lộ trình giờ cao điểm không xe máy, bắt đầu với các quận nội đô và mở rộng dần ra ngoại thành. Học hỏi kinh nghiệm quốc tế. Bangkok, Thái Lan, thành phố này đã đầu tư mạnh vào hệ thống tàu điện ngầm MRT và tàu trên cao BTS Skytrain, giúp giảm đáng kể lượng phương tiện cá nhân lưu thông trên đường. Nhờ đó, mức độ ô nhiễm không khí cũng được cải thiện đáng kể. Copenhagen, Đan Mạch, thành phố này được mệnh danh là thành phố xe đạp với mạng lưới đường dành riêng cho xe đạp dài hàng trăm km. Chính phủ khuyến khích người dân sử dụng xe đạp bằng cách xây dựng các tuyến đường an toàn, giảm thuế mua xe đạp và tăng cường không gian bãi đổ xe đạp ở trung tâm thành phố. Đề xuất áp dụng tại Hà Nội. Hà Nội có thể học tập mô hình của Copenhagen để xây dựng các tuyến đường chuyên biệt cho xe đạp tại các quận nội thành. Đồng thời, đẩy mạnh xây dựng hệ thống tàu điện ngầm theo mô hình Bangkok để giảm áp lực giao thông trên mặt đất. Thực hiện các chiến dịch truyền thông nhằm thay đổi nhận thức của người dân, khuyến khích thói quen sử dụng phương tiện công cộng và phương tiện xanh vì môi trường sống bền vững. Tương lai của xe máy ở Việt Nam. Xe máy từng là biểu tượng giao thông của Việt Nam, nó đang đứng trước nhiều thách thức và thay đổi. Nhưng một điều mà chúng ta có thể tự tin dự đoán rằng trong tương lai, số lượng xe máy chắc chắn sẽ giảm dần.
Đặc biệt là khi chính phủ đang dần siết chặt quản lý với nhiều chính sách kiểm soát và hạn chế xe máy để giải quyết các vấn đề về ô nhiễm, tai nạn và ùn tắc giao thông. Các chính sách này có tác động lớn đến tương lai của xe máy ở Việt Nam như cấm xe máy tại trung tâm thành phố trong tương lai. Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất lộ trình hạn chế và tiến tới cấm xe máy ở một số khu vực trung tâm vào những khung giờ nhất định vào năm 2030. Một số đề xuất còn đề cập đến việc thu phí xe máy cũ nhằm giảm ô nhiễm. Tuy nhiên, điều này gây tranh cãi lớn khi nhiều người vẫn phụ thuộc vào xe máy để di chuyển hàng ngày. Nó có thể buộc người dân phải chuyển sang xe điện hoặc phương tiện công cộng. Theo nhiều chuyên gia, cấm xe máy khi giao thông công cộng chưa đủ tốt sẽ gây hậu quả nghiêm trọng. Nếu làm vội vàng, người dân sẽ gặp rất nhiều khó khăn và hệ lụy. Thay vào đó, nên hạn chế xe cá nhân nói chung, cả ô tô và xe máy, không chỉ có xe máy. Giải pháp thay thế nào trước khi cấm xe máy? Mở rộng và cải thiện hệ thống xe buýt, tàu điện. Xây dựng nhiều tuyến đường dành riêng cho xe đạp và người đi bộ. Ưu tiên xe điện và xe công cộng hơn xe cá nhân. Thay vì cấm hoàn toàn, có thể hạn chế xe máy dần dần bằng cách thu phí xe máy vào nội đô, chỉ cấm ở một số khu vực trung tâm, hỗ trợ người dân đổi sang xe điện hoặc xe công cộng. Bạn nghĩ sao? Bạn có ủng hộ việc cấm xe máy không? Hay bạn thấy đây là một giải pháp chưa phù hợp? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới phần bình luận nhé! Khuyến khích xe điện để giảm ô nhiễm. Các hãng như VinFast, Dubai đang đầu tư mạnh vào xe điện, trong khi chính phủ cũng triển khai nhiều chính sách khuyến khích người dân chuyển sang sử dụng xe điện, như giảm thuế, phí trước bạ, hỗ trợ vay vốn, phát triển trạm sạc trên toàn quốc. Xe điện được xem là một giải pháp quan trọng để giảm thiểu ô nhiễm không khí và tiếng ồn. Tuy nhiên, giá thành xe điện vẫn cao và chưa đủ thuận tiện để thay thế hoàn toàn xe xăng, sạc mất thời gian và khó di chuyển xa. Cùng với đó, người Việt đã quen dùng xe máy xăng vì dễ tiếp nhiên liệu và có thể sửa chữa ở bất cứ đâu. Trong khi, xe điện hiện nay vẫn chưa được tin tưởng về độ bền, khả năng vận hành đường dài hoặc đi địa hình khó. Vậy bạn có ủng hộ xe điện không? Hay bạn nghĩ xe xăng vẫn là lựa chọn tốt hơn? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới nhé! Phát triển hệ thống giao thông công cộng. Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng hệ thống giao thông công cộng, đầu tư mạnh mẽ vào hệ thống metro, BRT, xe buýt nhanh và nâng cấp hạ tầng nhằm giảm sự phụ thuộc vào xe máy. Mục tiêu là tạo ra một hệ thống giao thông công cộng hiện đại, tiện lợi, đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân và giảm sự phụ thuộc vào xe máy cá nhân. Tuy nhiên, cần thời gian để các hệ thống giao thông công cộng này thực sự thay thế được thói quen sử dụng xe máy của người dân Việt Nam. Trong vòng 10 đến 20 năm tới, hệ thống giao thông công cộng có thể giảm đáng kể sự phụ thuộc vào xe máy, nhưng chưa thể thay thế hoàn toàn. Chính phủ cần cải thiện hạ tầng, thay đổi các chính sách hợp lý để khuyến khích người dân dần từ bỏ xe máy một cách tự nhiên. Vậy theo bạn, bạn có nghĩ rằng xe máy sẽ biến mất trong tương lai không? Hay nó vẫn sẽ là phương tiện chính của người Việt? Tương lai của xe máy ở Việt Nam sẽ chứng kiến những thay đổi to lớn, nhưng xe máy vẫn sẽ là một phần quan trọng của cuộc sống. Chúng ta cần có những giải pháp đồng bộ để giải quyết những thách thức, hướng tới một tương lai giao thông bền vững hơn. Liệu trong tương lai, với sự trỗi dậy của ô tô điện, sự phát triển vượt bậc của giao thông công cộng, những chính sách hạn chế xe máy ngày càng nghiêm ngặt, và khi công nghệ được ứng dụng vào giao thông, giúp quản lý và điều khiển giao thông hiệu quả hơn, giảm ùn tắc và tai nạn, liệu chúng ta có chứng kiến một cuộc cách mạng giao thông thực sự hay không? Liệu xe máy điện có thay thế hoàn toàn xe máy xăng? Sự chuyển đổi sang xe điện và phương tiện công cộng sẽ là xu hướng tất yếu, nhưng tốc độ thay đổi còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố như kinh tế, hạ tầng và chính sách hỗ trợ. Còn bạn nghĩ tương lai của xe máy tại Việt Nam sẽ ra sao? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé! Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.